Xin chào mọi người. Hôm nay mình lại tiếp tục là review cái chai thật giả của chai Gucci Flora nha. Đây là hai chai. Đây là chai giả mình mới mua đây. Còn bên tay trái mình là chai thật nha. Tay phải mình là chai giả đây. Thì nhìn sơ qua thì mình thấy là cái chai giả này á thì nó hơi lớn hơn, hơi to hơn cái chai thật tí xíu. Chai này tới đây còn chai này nó cao hơn tí xíu. Cái chiều này thì nó bằng, nhưng mà cái chiều này nó cao hơn. Rồi mình bắt đầu review nha. Thì nhìn ra bên ngoài hộp á thì mình thấy cái màu sắc của chai thật á thì nó vẫn sắc nét và nó đậm nét rõ hơn. Này, những hình bông hoa rồi rất là rõ, màu sắc rất là đậm. Này, còn cái chai giả này thì màu sắc nó hơi lợt hơn, hơi nhạt hơn tí xíu. Này, đó, màu sắc của chai thật thì rất là đậm và sắc nét nha bạn. Đây màu sắc rất là đậm, sắc nét rõ ràng. Còn đây màu của cái chai giả, cái bông hoa này nó cũng đẹp đó, nhưng mà mình thấy màu sắc này nó không có đậm sắc bằng thật thôi. Rồi, nói chung là chai giả thì nó làm cũng giống á, nhưng mà chẳng qua là nó không có tinh tế bằng thôi. Đây là cái hộp bên ngoài. Đây, chữ Gucci. Nói chung là cái chữ thương hiệu này thì nó nhìn nó óng ánh hơn thôi. Được rồi, mình không có soi về bên ngoài nữa, bắt đầu mình đi vào review nhanh với các bạn bên trong nha. Mình làm nhanh gọn lẹ thôi. Ok, rồi để mình lột cái hộp này ra. Rồi, đây là hai cái chai Gucci Flora. Cái chai này mùi hương hoa cỏ rất là nhẹ nhàng, mùi rất là thích nha. Mùi hoa mẫu đơn, như là hoa mẫu. Đây mình ngửi lại, hoa mẫu đơn, có một chút ít hoa cam, như có một chút ít hoa hồng nữa các bạn. Thì nói chung là cái chai này là chai thiên về mùi hoa cỏ. Nếu mà ai bạn nào thích tông hoa cỏ thì chọn chai này. Ok, đây bây giờ mình bắt đầu review chai thật giả nha. Đây, giờ mình nhìn cái logo thương hiệu trước đi, mình đi từng bước nha. Đây cái logo này thì nó miếng tem dán nè. Đó, cái chữ Gucci Flora nó rất là màu vàng, rất là óng ánh. Thường những cái chai thật thì cái chữ này thường nó màu vàng, nó sẽ óng ánh lên, các bạn rất là dễ nhìn thấy. Đây, còn chai giả đây mà cái tem á, mình thấy cái tem nó dán lệch qua bên là mình thấy nó giả rồi, không cần phải nhìn thấy những cái soi điều khác nữa. Thường những chai nước hoa thật á thì những cái thứ cơ bản nhất là cái tem này ha, thứ rất là cơ bản luôn, mà tem thương hiệu nó mà đi dán một cách thô sơ ẩu tả này thì mình nghĩ ngay đó là chai giả liền, chứ không có cần phải soi đến nhiều thứ khác nữa, đúng không? Đó là những cái thương hiệu của người ta mà rất là quan trọng trong một chai nước hoa, mà đi làm ẩu tả kiểu này thì chắc chắn là chai giả rồi. Rồi, kế tiếp mình soi tới cái nơ đi. Chai này nó có cái nơ rất là đẹp nữa không? Đó, cái nơ này, cái nơ đây thì nhìn nó hơi thô hơn, còn cái nơ này thì nó rất là mảnh, rất là đẹp, thắt rất là ngay ngắn và đẹp nha các bạn. Và cái nơ này mình thấy nó định hình ngay thẳng cái logo này luôn. Đó, là định hình thẳng cái logo luôn nha. Còn như chai giả mình thấy nó xoay đi được nè, xoay đó, mình xoay đi đâu cũng được hết. Nhưng mà chai thật á thì cái logo này nó muốn giữ cho cái chai nó đẹp á, nên nó định hình ngay cái chính giữa chỗ cái logo này luôn. Rồi, đó là 2 điểm. Rồi mình review tiếp tới cái nắp nha. Đây, mình sẽ mở cái nắp ra xem. Đây,
Đây coi bên trong có gì không. Ok, đây đây trên đây có chữ Gucci rất là đẹp. Rồi ok. Ây da, mình hay nói các bạn là những cái chai nước hoa giả thường nó làm không được tinh tế, nên những cái nắp này á, có nhiều chai mình review rất là nhiều chai rồi, mình cảm giác như cái nắp nó rất là cứng, đậy rất là cứng này. Rồi đó, đóng lại rất là khó, và mở ra cũng rất là, đây mình mới đóng lại vào nhưng mà mở ra rất là chặt, đúng không? Đó, cái nắp nó rất là khó mở, còn chai thật người ta đóng rất là nhẹ nhàng, rất là chắc chắn nha các bạn. Đậy rất là nhẹ nhàng nhưng mà rất là chắc nha, chứ không phải là nó lỏng nha. Đó mình mở ra cũng rất là nhẹ, nhưng mà đó đậy ra rất là nhẹ luôn, rất là chắc chắn. Đó là chai thật. Còn chai giả thì đậy vô mở ra rất là khó khăn. Rồi mình soi tới hai cái nắp nha. Đây bạn thấy không, nắp chai thật nè, chữ Gucci người ta rất là tinh tế, bóng mướt. Đây còn chai giả đây, Gucci thì rất là xấu. Đây logo thương hiệu người ta rất là quan trọng nha các bạn. Đó, rồi là cái thứ hai là cái thường những cái chai giả làm rất là xấu bạn, chất liệu nó xấu á, nên khi mà bạn mở vô cái chai á, sẽ bị ảnh hưởng tới cái nắp này, do đậy lại chặt quá nên cũng làm ảnh hưởng tới cái nắp rồi. Còn cái nắp thật, cái nắp chai thật nè, khi bạn mở cái nào bạn xài bao lâu thì nó vẫn đẹp như vậy nha. Đó, đây thứ hai là cái nữa là cái nắp của chai thật này nó nặng hơn, nó nặng hơn, cứ cảm giác như là nó bằng sắt nhưng mà nó đặc nha. Còn cái này mình cảm giác nó bằng nhựa cứng á, nên nó nhẹ nha. Rồi mình chỉ thêm các bạn nữa là cái nữa là cái chai nước hoa thật á, thường cái ngấn á, thường cái nắp đậy vào á, nó có một cái ngấn. Bạn mở ra đó, đậy vào thường có một cái ngấn thì mình sẽ nghe một cái tiếng cạch gì đó. Đó, thường sẽ có một cái ngấn nên nó đậy vào nó rất là chắc nha bạn. Khi mà đậy vào một cái ngấn nó là rất là chắc. Còn chai giả thì nó không có cái ngấn nào hết đó. Đó, đậy vô rất là chặt nhưng mà nó rất là khó chịu. Đó, nó không có ngấn nên không có nghe tiếng nha bạn. Đó, mở ra bao giờ rất là khó khăn. Rồi bỏ qua tới cái nắp đó đi. Đây nhìn hai cái ống xịt đây. Đây cái ống xịt của chai thật nó có một cái độ cao vừa phải, còn cái nắp ống này nè nó bị lùng quá, hình như nó bị thụng xuống á. Nó giống như này. Đó, mọi thứ đều rất là tinh tế nha các bạn. Đây là chai giả. Rồi xe tiếp là thấy cái màu sắc nước, cái màu nước của cái chai giả này như nó con thấy nó đậm hơn các bạn. Rồi kệ màu nước bỏ qua đi, mình soi tới cái ống xịt bên trong nha. Chai này khó nhìn đó. Đó, cái ống xịt bên trong nè, thường cái mình có hay review của bạn là cái ống bên trong nó phải trong suốt các bạn, nó phải trong suốt nè, phải nhỏ nè. Còn cái ống cái chai này thì nó cũng có trong mà hơi to tí xíu thôi. Rồi đó, nói chung là cái chai này thì cũng không có khó để nhận dạng các bạn. Nói chung là những cái chai nước hoa, những chai nước hoa thật giả, nếu các bạn chịu khó mà để ý tí xíu á, thì các bạn sẽ tìm ra một cái điểm gì đó để mình nhận dạng rồi nó là chai giả. Ví dụ như cái chai này, ví dụ như bạn không biết, các bạn chưa từng xài hay chưa từng cầm sờ cái chai thật đi, nhưng mà khi bạn mua một chai nước hoa rồi mở ra thấy cái logo tại sao nó dán lệch như vậy, nếu nó xấu vậy là bạn đặt dấu hỏi liền. Thấy không? Cái nắp chai này thấy không, cái nắp chai nước hoa nè, các bạn mở đó rất là khó chịu. Nó bạn mở ra rất là khó chịu, đậy vô mở ra rất là khó chịu. Đó là cái điểm mà các bạn có thể là nghi vấn, đó là chai nước hoa giả liền. Nó còn chai nước hoa thật, mọi thứ đều rất là tinh tế nha. Đó, từ cái miếng dán logo, từ cái nắp chai rất là đẹp. Đây bạn có thể soi từng chi tiết của cái nắp chai này chẳng hạn. Đó,
đó, mọi chi tiết của chai thật rất là đẹp. Còn cái chai giả nè, khi bạn soi đến từng chi tiết đó, bạn sẽ thấy là nó rất là thô, rất là xấu, đó không? Đó. Ok, thì bài review về cái chai Gucci Flora của mình tới đây là kết thúc. Thì các bạn thấy hay thì chia sẻ cho bạn, like và chia sẻ cho bạn bè nha. Nhớ subscribe kênh của mình để theo dõi những cái clip review tiếp theo của mình nha. Rồi, chào mọi người.